Chào bạn, cô hội viên hy vọng mình nói về Tần Kinh Quốc và Park Chung Hee. Khi hai người này làm tổng thống độc tài, quốc gia của họ đều có xảy ra phép màu kinh tế, nhưng mà kết cục thì khác nhau. Tần Kinh Quốc là chủ động mở cửa chính quyền, còn Park Chung Hee thì bị ám sát. Dù sao, sau đó cả Đài Loan và Hàn Quốc đều có dân chủ hóa. Bây giờ người dân của họ quay đầu lại nhìn vào quá khứ, đều có rất nhiều tranh cãi lạ. Nên đánh giá họ như thế nào? Điều rằng cống hiến kinh tế của họ có thể bù đắp lại hành vi họ là xúc phạm nhân quyền, thậm chí sát hại người dân. Dù sao có một điều khác biệt đối với Hàn Quốc. Park Chung Hee đại diện sự độc tài quân nhân Hàn Quốc đối với người dân Hàn Quốc. Những quân nhân độc tài nhiều nhất là có cấu kết với người thực dân Nhật. Nhưng dù sao đều là thuộc về một dân tộc Hàn Quốc giống nhau. Còn đối với Đài Loan, Tần Kinh Quốc là đại diện viện thực dân của người Trung Quốc đại lục, tức là quốc dân党đối với người Đài Loan bản xứ. Đó thì có sự phân biệt của hai dân tộc, vì vậy tình hình Đài Loan là phức tạp hơn. Nhưng đó cũng có thể giải thích tại sao Tần Kinh Quốc chủ động mở cửa chính quyền, tại vì trải qua 30 năm họ không thể phản công đại lục, cho nên chỉ có thể hòa nhập vào bản xứ. Và cũng có một điều quan trọng hơn là thực ra nước Mỹ có tạo áp lực cho quốc dân党dân chủ hóa có lên tiếng khi nhìn thấy có hành vi đàn áp quá độ. Còn đối với quân nhân độc tài Hàn Quốc, nước Mỹ thì im lặng trước những sự đàn áp thảm khốc, hình như không quan tâm nhiều lắm. Đó tự nhiên không phải là vì sinh mạng của người Đài Loan là cao quý hơn người Hàn Quốc, chỉ là vì vào những năm 1980, nước Mỹ muốn lôi kéo Trung Quốc để chống cự Liên Xô. Tại vì quốc dân党là vì bị Đảng Cộng sản Trung Quốc đánh bại cho nên mới tháo chạy đến Đài Loan. Sau đó họ luôn luôn tự nhận là đại diện chính thống của Trung Hoa dân tộc, không chấp nhận tính hợp pháp của Đảng Cộng sản Trung Quốc. Cho nên đối với Đảng Cộng sản Trung Quốc khi đó, quốc dân党là đối thủ lớn nhất. Thậm chí vào năm 1980, báo Nhân dân của Trung Quốc phát biểu ủng hộ dân tiến党lên án quốc dân党rằng đàn áp phong trào ái quốc Đài Loan. Vì vậy, nước Mỹ tạo áp lực cho quốc dân党mở cửa chính quyền, thật ra là một quà tặng cho Trung Quốc. Làm quốc dân党yếu kém, vì vậy Đảng Cộng sản Trung Quốc mới có điều kiện được người Hoa công nhận là chính thống. Nói đơn giản là nước Mỹ là vì Đảng Cộng sản Trung Quốc, cho nên bỏ rơi quốc dân党. Chính là sau khi Đài Loan dân chủ hóa rồi, chính phủ Đài Loan không kiên trì ý thế hệ cũ là hắn tặc bất lưỡng lậm, cho phép người kinh doanh Đài Loan đầu tư Trung Quốc. Còn nước Mỹ thì không có lý do vì vâng chủ nhà Kim của Triều Tiên bỏ rơi quân nhân độc tài của Hàn Quốc, cho nên không có can thiệp nội chính. Thậm chí đến bây giờ Hàn Quốc đã dân chủ hóa rồi, trừ phi lấy được sự đồng ý của Hàn Quốc, nước Mỹ sẽ không vì muốn lôi kéo Triều Tiên, cho nên bất chấp cảm giác của Hàn Quốc. Đó là vì sao dù bây giờ Triều Tiên cũng muốn cải cách kinh tế, nhưng nếu Triều Tiên không bỏ qua vũ khí hạt nhân, vẫn có rủi ro uy hiếp an ninh của Hàn Quốc, thì dù sao nước Mỹ sẽ không hợp tác. Thật ra nếu không phải là vì trong thời đại chiến tranh lạnh, nước Mỹ vì muốn tạo nên phòng tuyến ở Thái Bình Dương đối phó Liên Xô và Trung Quốc, cho nên hỗ trợ Đài Loan và Hàn Quốc nâng cao sức sản xuất, thì phép màu kinh tế của cả hai nước đều không có điều kiện xảy ra. Và đến bây giờ nước Mỹ vẫn là một người ủng hộ không thể thiếu. Đó là vì sao vào những năm 2000, nước Mỹ từ Đài Loan chuyển trọng tâm công tác đến Trung Quốc, kinh tế Đài Loan bắt đầu trì trệ. Còn Hàn Quốc thì vẫn cứ phát triển. Vào năm 2004, GDP bình quân đầu người là cao hơn Đài Loan. Còn sau năm 2016, vì chiến tranh thương mại Mỹ Trung bắt đầu, những doanh nghiệp Đài Loan ở Trung Quốc lại quay trở về Đài Loan, kinh tế Đài Loan hồi phục lại, dần dần tiếp cận với Hàn Quốc. Bây giờ Trung Quốc là đối thủ lớn nhất của nước Mỹ, cho nên nước Mỹ lại tích cực nâng cao sức sản xuất của Đài Loan. Bây giờ có người thậm chí dự đoán kinh tế Đài Loan sẽ vượt qua Nhật Bản. Nhưng mà mình thấy đến khi Trung Quốc không phải là đối thủ của nước Mỹ rồi, thì tình hình cũng sẽ thay đổi. Tuy nhiên, sự hỗ trợ của nước Mỹ không phải là miễn phí. Cũng nước Mỹ cũng thực sự có hỗ trợ nhiều nước, nhưng chỉ có mấy quốc gia thiểu số như Đài Loan và Hàn Quốc thành công trở thành quốc gia phát triển. Cho nên cũng phải chấp nhận rằng họ là dân tộc có bản lĩnh. Nhưng có một điều khác biệt, Hàn Quốc đã là một dân tộc tình hình, còn Đài Loan thì chưa. Thưa quý vị, cả Hàn Quốc và Đài Loan đều từng có bị Nhật Bản thực dân, nhưng bây giờ chúng ta có nhìn thấy rằng có nhiều bộ phim Hàn Quốc thấy đó là lịch sử sỉ nhục, cũng liên an nhiều tội ác của Nhật Bản. Còn Đài Loan thì ít làm như vậy, thậm chí có mấy bộ phim Đài Loan lại hoài niệm người thực dân Nhật, cảm ơn Nhật Bản làm Đài Loan hiện đại hóa. Người ta bảo là đó chủ yếu là hai lý do. Một là khi đó nông sản chủ yếu của cả Nhật Bản và Hàn Quốc, khi đó gọi là Triều Tiên, đều là lúa gạo, cho nên có quan hệ cạnh tranh. Nhật Bản có cố ý hạn chế sự phát triển kinh tế của Hàn Quốc.
Còn nông sản chủ yếu của Đài Loan là cây mía, đó là nông sản nhiệt đới, có thể bổ túc kinh tế Nhật Bản. Cho nên Nhật Bản có đặc biệt thúc đẩy công nghiệp chế tạo từng mía của Đài Loan.